Thế ba chụp cái này là vào điện thoại luôn à? Vào như em không kết nối điện thoại. Nó có vào được điện thoại không? Không. À có, vào tốt. Đẹp trai nhất công ty. Với cả trai, uống cả trai. Mày đúng không biết? Nó là nhít thế. Nó nhiều vào rất tí. Quậy à? Quậy. Xin chào mọi người nha, chào bà con. Hello, chúc mừng chú Tùng đã trở về. Chúc mừng năm mới. Để ăn miếng thịt trâu đã nhá. Quay nhìn. Ngoài ra em tí em ít khi em quay em. Chuối hột đấy, cái loại chuối có hột đấy. Đúng là dao sắc không gọt được cái chuôi. Chuối hột là chuối rừng Thật đấy. luôn ạ. Quay một pha nữa. Nào.